Hello, xin chào tất cả các bạn. Hồi sáng á, mình có làm video bắt ốc rồi đó. Thì đây là số ốc này các bạn. Thì sáng ngâm đến giờ cũng khoảng là được 5 tiếng rồi đó các bạn. Thì đất với cát thì nó nhả ra hết rồi. Tại vì ba mình bỏ muối, bỏ ớt vô để cho nó nhả ra nhanh nè. Thì bây giờ mình sẽ bỏ con ốc này vào trong cái nồi nha các bạn. Bây giờ là ốc nó đã rất là sạch rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ bỏ hết số ốc này vào nồi nha các bạn. Thì ốc này mình nấu với sả các bạn. Rất là ngon luôn. Thì mình chắc nước đi cho nó hết. Rồi thì bây giờ mình sẽ đậy nắp lại và đi nấu nha các bạn. Đây thôi. Thì các bạn ơi, cuối cùng thì ốc nó cũng đã chín rồi. Bây giờ mình sẽ mở ra nha. Wow, khói bay nghi ngút luôn. Bây giờ mình sẽ cho ốc ra dĩa nha. Bây giờ ốc đã ra dĩa rồi nha. Còn đây là chén nước mắm nè. Các bạn nhìn thấy có ngon không? Bây giờ mình sẽ ăn nha các bạn. Đây, đây là con ốc mở màng nha. Mình mời các bạn cùng ăn nha. Thì ốc này chắc là ngon lắm. Thì mình chỉ lấy phần thịt thôi, không lấy phần ruột nha. Wow, nước nó ngọt quá. Đây nè, chấm vô trong đây. Thịt nó dai, sực sực. Nước mắm á thì cay cay, ngọt ngọt, mặn mặn. Nói chung là ngon lắm. Đây là con ốc thứ hai. Đây nè. Ngon lắm nha. Mời các bạn nè. Nè, ốc tiếp theo nè. Lâu lắm rồi mới được ăn ốc vậy các bạn. Nào ruột không ăn được nha. Thì ba mình đưa cho mình rau thơm nha các bạn. Thì ăn ốc là phải có rau thơm chứ đúng không? Đấy, rau thơm đây. Bây giờ rớt rồi. Giờ ăn nha. Để rau thơm thử coi. Coi nó có ngon không? Ngon hơn. Ngon hơn nhiều. Rồi đến một ốc tiếp theo. Kha luôn cái ruột này giờ bấm này. Lấy phần thịt thôi. Chấm vô nước mắm siêu cay. Ngon quá.
Nước quá. Để mình thử ăn luôn phần ruột của nó luôn được ta. Rồi, bấm nè. Ngon quá. Có ốc này đó, thịt nó chui vào trong luôn à. Ốc có ăn được. Mới đó mà dĩa ốc đã sạch sành xanh luôn rồi các bạn ơi. Rồi bây giờ là cũng tối rồi, video chắc cũng dài rồi, thì mình xin chào tất cả các bạn nha. Hẹn gặp các bạn video lần sau. Các bạn nhớ cho mình một like, một share, một đăng ký kênh nha. Bye bye.